Bạn ơi hãy nắm tay và nghe tôi kể này, một nơi với những câu chuyện của trái tim. Đặt vào đó thân yêu ước mơ, thật nhiều ước muốn hy vọng. Tình yêu đã tươi sẽ cho ta niềm tin. Cùng bạn tôi đến gieo mầm xanh, tỏa bóng mát tâm. Chim gõ kiến và cây sồi. Trong khu rừng già có một cây sồi to, cành lá xum xuê che rợp cả một góc rừng. Cây sồi rất kiêu ngạo về vóc dáng và sức mạnh của mình. Ồn ào quá, đang ngon giấc. Ngươi xấu xí thế kia mà dám đậu trên người ta, lại còn phá bỉnh giấc ngủ buổi trưa quý báu của ta, thiệt đáng ghét. Bạn sồi ơi, đừng giận dữ thế, tôi đang bắt sâu giùm bạn đó chứ. Ta cần ngươi giúp làm gì? Sức khỏe của ta là vô địch trong khu rừng này. Ngươi hãy mở lớn mắt ra mà nhìn đây. Lõi của ta rất cứng, lại có phần vỏ bao bọc, sâu bọ làm gì được ta? Thôi, ngươi hãy mau đi đi. Ta chỉ thích nói chuyện với các bạn quả mi xinh đẹp và hát hay thôi. Còn loài gõ kiến nhà ngươi thì chẳng được cái tích sự gì cả. Một thời gian sau, nào các anh em, hãy nhanh chân lên. Gã sồi già mập ú này là phần thưởng cho các anh em đó. Ôi, tụi bay làm gì trên người ta thế này, lũ sâu bọ kia? Làm gì ư? Ngươi hỏi thiệt nực cười. Này nha, chúng ta sẽ đục khoét, xây nhà, làm tổ, kiếm ăn trên khắp cơ thể ngươi. Anh em, cứ mạnh miệng lên. Ôi, đau quá, cút đi, cút ngay cho ta hỡi lũ sâu bọ khốn nạn kia. Ngươi cứ ở đó mà kêu gào cho tới chết đi, chẳng ai có thể cứu được ngươi đâu. Gõ kiến ơi, bạn ở đâu? Hãy mau đến giúp tôi với. Gõ kiến ơi, cứu tôi với, tôi sắp chết rồi, lũ sâu đã đục khoét khắp cơ thể tôi. Bạn cứ yên tâm, tôi sẽ giúp bạn. Gõ kiến tới rồi, mau trốn đi anh em ơi. Cứu với, cứu với. Lũ sâu bọ này đáng chết lắm. Với tài năng của gõ kiến, tụi bay sẽ bị tiêu diệt. Ôi, dễ chịu quá, nhẹ hết cả người. Gõ kiến ơi, tôi muốn nói lời cảm ơn bạn và... tôi còn phải đi bắt sâu cho các bạn cây khác trong rừng đây. Chào bạn sồi nha. Cho tôi xin lỗi bạn nha, gõ kiến. Chỉ vì lòng kiêu ngạo mà tôi đã làm bạn tổn thương. Nhưng bây giờ thì tôi đã hiểu, dù mình có to khỏe đến đâu thì vẫn có lúc phải cần tới sự giúp đỡ của bạn bè.